Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Trời nắng ấm thì món thịt nướng luôn được yêu thích. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món thịt nướng bít tết để mình ăn như là bún thịt nướng với cách làm rất là đơn giản. Nguyên liệu thì dễ tìm, thịt khi nướng xong thơm lừng, mềm ẩm không hề bị khô, màu cũng lên đẹp nữa mặc dù mình không dùng màu thực phẩm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món thịt nướng bít tết này với Diễm nha. Với công thức này thì Diễm thấy mình dùng thịt nạc vai hay là thịt nạc dăm là ngon nhất. Mình cần 1 kg. Nếu ở Na Uy đó, mình vào menu nha, mình mua cái thịt này nè, ngay chỗ quầy đông lạnh đóng gói sẵn, Diễm thấy rất là ngon, hơi mắc chút nhưng mà đáng giá của nó. Mình nhìn miếng thịt ở đây có xen kẽ mỡ như vậy, vì vậy khi mà mình nướng thịt không có bị khô. Mình cũng có thể dùng thịt ba rọi, nhưng mà công thức thịt bít tết này thì Diễm thấy mình dùng thịt nạc dăm, thịt nạc dai là ngon nhất. Thịt mình mang mình rửa sạch bằng nước mát nha, rồi mình để ráo. Bây giờ mình cắt ra nhỏ, thì miếng thịt này nó to đó, vì vậy Diễm chia ra thành những cái miếng nhỏ như vậy nè. Và Diễm cắt thành từng cái lát mỏng. Cái công thức này nó rất là đơn giản, thịt mình chỉ cắt thôi, không cần phải canh dày mỏng gì hết. Quan trọng là một cái lát mỏng ha. Sau đó mình sẽ dần thịt ra tí xíu. Đó, dần như vậy. Đừng có bằm nhuyễn nha, mình chỉ dần cho thịt nó mềm và nó giống như hơi nhuyễn chút xíu thôi. Mình dần như vậy để thịt mềm và nó thấm gia vị, mặc dù mình ướp rất là nhanh. Thịt sau khi dần xong rồi thì mình cho lại vào trong một cái thau. Bây giờ mình đi pha cái hỗn hợp gia vị để mình ướp vào. Diễm có ở đây là 10 g tỏi ha, nếu không có cân thì mình nhìn nó khoảng 4 tép. Tiếp theo là 30 g hành tím. Công thức này thì Diễm ướp gia vị theo kiểu của người miền Nam, vì vậy nó đậm đà và nó ngọt nha. Diễm cho 50 g mật ong. Và để tạo màu cho thịt tự nhiên thì mình dùng 10 g hắc xì dầu là nước tương đen. Còn nếu mà mình không có hắc xì dầu thì mình thắng nước màu mình cho vào nha. Nước mắm thì Diễm cho 40 g, Diễm thấy rất là vừa ăn. Và mình cho thêm vào đây 100 ml nước lạnh ha. Nếu mà mình thích cho sữa tươi thì mình thay 100 ml nước này bằng 100 ml sữa tươi cũng được. Rồi mình xay cái hỗn hợp này cho thiệt là nhuyễn nha. Khi mà mình xay cái hỗn hợp này thì mình thấy đó rất là thơm rồi, nhất là có mùi hành tỏi đó, chút nước mắm nữa. Nếu mình ăn bột ngọt thì mình cho vào đây 4 g. Và mình có thêm 1 g bột ngũ vị hương là 1/2 muỗng cà phê. Mình không có cho nhiều ha, mình chỉ cho chút xíu thôi, để khi nướng giúp cho mùi thịt nó thơm mà nó không có bị nồng cái mùi ngũ vị hương quá. Và Diễm có thêm ở đây là 2 g bột nổi là 1/2 muỗng cà phê. Bột nổi sẽ giúp cho thịt khi mà chín nó không có bị khô, nó giữ được cái độ ẩm, đồng thời bột nổi nó không có hôi như là muối nở. Mình khuấy cho tất cả những nguyên liệu nó đều với nhau. Rồi mình cho cái hỗn hợp nước ướp này vào trong thịt. Và thịt nướng để thơm, nhất là người miền Nam thì hay cho sả nha. Diễm có ở đây là 40 g sả. Nếu mà mình không có cân thì mình lấy khoảng 4 nhánh như vậy. Mình có thể cho vào trong máy xay, nhưng Diễm thích băm bằng tay. Như vậy khi mà mình ăn trúng miếng sả nó giòn giòn, nó ngon, nó không có bị xát. Mình cho sả băm vào chung với lại thịt luôn. Rồi đeo bao tay vào ha. Mình trộn thiệt là đều. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy cái hỗn hợp, cái gia vị nó thấm đều vào trong thịt là được. Công thức này mình làm rất là nhanh gọn nha. Mình ướp như vậy 1 tiếng rưỡi sau mình mang đi nướng thì thịt nó đã thấm ngon lắm rồi. Còn nếu mà mình muốn ướp qua đêm cũng được, mình trộn cho thiệt là đều. Mình để thịt nghỉ 30 phút ở nhiệt độ phòng, sau đó mình bọc kín và mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Đó, thịt trộn xong rồi thì bây giờ Diễm lấy màng bọc thực phẩm Diễm bọc lại, Diễm để cho thịt nghỉ 90 phút là mình mang mình đi nướng. Món thịt bít tết này thì mình ăn với bún như bún thịt nướng sẽ rất là ngon. Vậy bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu kèm theo ha. Đầu tiên mình đi pha nước mắm trước. Lấy một cái tô nè, Diễm cho vào đây 50 g đường, 160 ml nước sôi. Nước vừa sôi thì mình nấu mình cho vào liền ha. Rồi mình khuấy cho đường tan. Khi mà đường tan hết rồi thì mình cho nước mắm. Diễm cho là 40 ml. Nước mắm Diễm dùng hiệu này của Thái Lan ha, thì cái vị nó nhạt thôi chứ nó không có đậm đà như là nước mắm Việt Nam. Khuấy cho đều.
Rồi mình cho vào đây 20 ml giấm. Nước mắm ăn bún thịt nướng thì có cái vị chua ngọt nha, chứ không có ngọt không như làm nước mắm mình ăn bánh cuốn. Đó, sau khi pha xong để nhanh gọn nhẹ đó thì Diễm bào khoảng 30 g cà rốt đó, Diễm cho vào luôn. Như vậy là mình có đồ chua, mình không cần phải làm đồ chua, rất là tiện. Rồi để ở đây cho nước mắm nguội mình mới cho tỏi với ớt vào. Về bún thì Diễm thấy mình ăn bún thịt nướng mình nên lựa bún có cái sợi nhỏ ha, cái size nó 0,8 mm đó là ngon. Luộc bún thì mình bắt một cái nồi nước sôi nè, khi mà nước sôi rồi thì mình mới cho bún vào mình luộc, như vậy bún nó không có bị bở. Và tùy cái bún gói bún này thì Diễm thấy Diễm luộc 4 phút là bún nó vừa ngon. Trên bao bì ghi từ 4 tới 6 phút, nhưng mà 4 phút mình lên kiểm tra ha, mình ăn thử, mình thấy bún vừa mềm là mình vớt ra, đừng có luộc lâu quá bún nhão ăn không có ngon. Đó, Diễm luộc được 4 phút nè. Bún này nó nhuyễn đó, vì vậy nó rất là mau mềm. Khi mình thấy bún đạt rồi thì mình đổ liền ra một cái rổ và mình xả nước lạnh sạch đó, cho bún nó nguội nó săn lại ha. Đồng thời nó cũng sạch những cái bột nữa. Đó, mình xả cho bún nó nguội hoàn toàn. Mình tơi lên chút nha. Khi mình thấy cái nước xả nó trong luôn là được. Rồi mình để cho bún ráo. Thỉnh thoảng mình tới mình xới, mình tơi cái bún lên để nó không có bị dính lại với nhau nha. Như vậy là mình đã luộc xong bún rồi. Và ăn bún thịt nướng không thể nào thiếu mỡ hành được. Ở đây Diễm có 50 g hành lá. Mình dùng luôn cả phần trắng và phần xanh của hành nha. Hành lá thì mình cắt nhỏ là được. Nếu mà thích béo hơn thì mình có thể làm mỡ đó, tóp mỡ mình cho vào mỡ hành càng ngon. Đơn giản thì Diễm cho vào đây dầu ăn thôi. Diễm cho khoảng 50 ml dầu và một tí xíu muối ha, cho cái mỡ hành nó đậm đà. Rồi mình trộn lên cho thật là đều, cho dầu nó thấm đều vào trong hành á. Rồi Diễm cho vào trong lò vi sóng, Diễm bật lên 30 giây là mình đã làm xong mỡ hành rồi. Lò vi sóng của Diễm thì cái công suất của nó là 750W. Còn nếu mà mình không có lò vi sóng thì mình cứ cho lên bếp, mình nấu dầu nóng xong mình xối dầu lên hành cũng được luôn. Và thêm một nguyên liệu ăn kèm nữa, đó chính là đậu phộng rang. Mình cần khoảng 50g ha. Đậu phộng thì mình giã ra nha, đừng có giã nát quá. Một phần nát phần nguyên như vậy thì ăn rất là ngon. Thịt sau khi nghỉ 90 phút rồi thì Diễm mang Diễm nướng luôn. Trước khi nướng thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn là 30 ml nha. Nếu mà mình cất ở trong tủ lạnh thì trước khi nướng mình nên mang ra ngoài khoảng 1 tiếng trước, cho thịt nó ở nhiệt độ phòng, nó không có lạnh thì mình nướng thịt nó sẽ ngon, nó chín đều hơn. Trộn đều, cho dầu nó thấm vào thịt là được. Để nướng cái thịt nướng bít tết này thì Diễm thấy mình dùng cái dĩ nướng này rất là tiện. Hồi về Việt Nam Diễm mua 2 cái rẻ lắm. Trước khi nướng thì mình nên lấy chút dầu ăn nè, mình phết đều lên cái dĩ, như vậy thịt nó không có bị dính ha. Và khi nướng cũng không có bị khô nữa. Mình chia thịt thì mỗi cái miếng thịt nướng bít tết này Diễm thấy nó khoảng 120g là vừa ngon. Mình có thể do tròn rồi mình ấn dẹp, hoặc là mình cứ bóp cái miếng thịt lại ha, rồi mình ấn cho nó dẹp như vậy, vừa cái lòng bàn tay của mình, nó giống như là cái miếng thịt bít tết vậy đó. Đó, một cái dĩa nướng này thì Diễm nướng 2 miếng như vậy. Rất là nhanh và tiện, mình không cần phải xiên thịt gì hết. Và thịt nướng ngon nhất là mình nướng than nha, và than không có được nóng quá, đó, than phải như vậy nè. Mình dùng 2 cái dĩa nướng thì mình nướng rất là nhanh. Mình để lửa than vừa như vậy thì nướng khoảng 3 phút mình trở cái mặt thịt. Với công thức 1 kg thịt này thì mình làm được 12 miếng thịt nướng bít tết. Nhà Diễm có 3 người thôi mà Diễm làm 1 kg thịt này là ăn hết luôn. Vito nó rất là thích, tại vì nướng xong cái thịt nó không có bị khô, đồng thời nó thơm lắm. Khi mà miếng thịt nó chắc nó cứng rồi thì mình dỡ cái dĩ ra và mình trở miếng thịt thôi. Thịt mình nướng chín nó sẽ tự động chuyển sang cái màu vàng cánh gián, nhìn rất là đẹp luôn. Kiểu thịt nướng bít tết này thì Diễm thấy nó vừa giống thịt nướng mà nó vừa giống như món bún chả Hà Nội vậy đó. Vì vậy khi ăn mình kết hợp 2 thứ luôn, mà làm lại rất là nhanh và đơn giản nữa. Vậy là mình đã nướng xong thịt rồi.
Khi ăn á, thì tùy mình thích, mình có thể cho xà lách nè, hoặc cho giá. Nhà Diễm thích cho cái bắp cải này, tại bắp cải ăn thực ra bổ dưỡng lắm ha. Mình cho ở bên dưới nè. Tiếp theo mình sẽ cho bún lên trên. Rau thơm á, thì tùy mình có loại rau thơm nào. Hôm nay nhà Diễm có tía tô nè, có giáp cá và có rau húng lủi, rau bạc hà đó. Rồi mình cho miếng thịt nướng lên. Mình lấy chút đồ chua trong nước mắm á, mình cho lên tô chình cho nó hấp dẫn. Rồi mình cho mỡ hành lên nè, nhớ phải có mỡ hành mới ngon nha. Và cuối cùng là mình cho đậu phộng. Nước mắm á, thì mình cho vào một cái tép tỏi băm. Và ớt á, thì tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít ha. Diễm cho cái này là ớt sừng thôi, 1/4 trái ớt. Đó, chan nước mắm lên tô bún nè, rất là hấp dẫn luôn. Mình có thể để nguyên cái miếng thịt như vậy, hoặc là mình có thể dùng kéo đó, mình cắt thịt ra thành từng cái miếng nhỏ cho dễ ăn hơn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món thịt nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.